Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh nướng với sự kết hợp của chuối chín và trái táo đỏ. Bánh rất là ngon luôn, thơm thơm nè và béo. Thì mình nướng chảo cũng được hoặc là mình nướng lò cũng được luôn nha. Nhưng mà mình thấy nướng chảo thì tiện lợi mà ăn cũng thơm ngon nữa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nè. Đầu tiên thì chuẩn bị nguyên liệu. Mình có ở đây một chén bột gạo lọc, thì bột gạo nào cũng được. 120g bột mì đa dụng, 80g bột năng. Rồi 3 loại bột mình dùng là tổng 350g. 500ml nước cốt dừa nha. Ở đây thì mình dùng từ 300g dừa nạo ra. Một chút nữa mình sẽ lấy thêm một muỗng bơ này, bơ thực vật. Một cái viên đường thốt nốt 120g. Thêm một muỗng cà phê bột nở nữa cho cái bánh nó xốp hơn. Chút xíu muối. Ở đây là một chén dừa gám mình nạo nhỏ ra, dừa gám nó ngon nha. Cái phần đường này các bạn sẽ xắt ra nhỏ nhỏ. Mình xắt ra nhỏ nhỏ như vậy là để nấu cho nó nhanh tan á. Cũng không có gì, xắt nhỏ thì mình nấu nó nhanh hơn xắt to. Xắt cho hết cái viên đường luôn, thì đường thốt nốt nó sẽ thơm hơn. Mỗi viên vậy gần 120g. Các bạn xắt hết xong rồi mình sẽ lấy, mình cho vào trong cái chảo nha. Cho hết vô cái chảo để đem đi nấu cho nó tan ra. Rồi cho muối vô luôn. Nấu thì cho một chút nước cốt dừa thôi, một muỗng cà phê bơ thực vật. Bơ thì cái bánh nó thơm, còn không có thì thay bằng dầu ăn. Mình sẽ nấu cho đường nó tan ra. Thì các bạn dùng đường cát thì mình khỏi nấu. Thì phần đường này nó chỉ cần sôi lên là nó tan ra được rồi, không có cần phải nóng quá. Rồi tắt bếp nha. Tiếp theo thì mình pha bột, cho hết chén bột gạo, bột mì và bột năng, bột nở. Rồi trộn sơ cái. 3 loại bột là 350g thì mình dùng là nửa lít nước cốt dừa. Với công thức này thì mình không có dùng trứng. Mà nếu các bạn thích trứng thì cho vào một cái trứng, thì khỏi cho bột nở cũng được nữa nha. Mình sẽ cho nước cốt dừa vô từ từ để trộn. Trộn cho phần bột nó tan trước, gần chút nữa hãy cho nước đường vô. Nước đường thì các bạn phải để cho nó nguội mình mới cho vô nha. Trộn hết cái phần nước cốt dừa luôn, cho cái bánh nó béo. Còn nếu mà không thích béo thì thay bằng sữa tươi không đường. Trộn đều lên để cho bột của mình nó tan mịn ra. Rồi phần bột nó đã tan mịn ra nè. Bây giờ các bạn sẽ đi lấy cái phần nước đường mình cho vô. Nhưng mà nước đường là các bạn nhớ là nó nguội mình mới cho vô nha. Tại vì nếu cho vô còn nóng thì cái bột nở nó không còn hoạt động nữa. Mình để cho nó nguội hoặc là nó còn ấm ấm nhẹ nhẹ thôi. Đường này nó có màu đẹp lắm mà nó thơm nữa. Trộn đều lên thì cái bánh này nó ra nó sẽ có cái màu đậm hơn so với đường cát trắng. Rồi sẽ gây nó lại để cho phần bột nó mịn kỹ á, nó không có bị óc trâu. Bột này nó cũng còn hơi lợn cợn nè. Sẽ gây xuống cái phần nước rồi các bạn lấy hết bột luôn ha, không có bỏ, tại vì trong bột có bột nở á. Rồi bây giờ mình cho dừa vô luôn nè. Dừa gám thì nó ngon, còn nếu mà các bạn dùng dừa khô á, thì cũng được nhưng mà ăn nó sẽ hơi xảm một chút. Trộn đều lên nữa rồi mình để cho bột nó nghỉ 15 phút. Tiếp theo mình có chuối chín, đây là chuối xiêm. Sẽ cắt ra lát mỏng mỏng. Để một chút nữa mình sẽ cho vào trong bánh đó, nó chín đều, nó đừng có dày quá nha. Mình có tiếp là trái táo hay là trái bơm á. Mình sẽ gọt hết cái phần bỏ đi, rửa cho nó sạch. Rồi các bạn sẽ cắt ra. Mình cũng cắt cái lát mỏng mỏng thôi, để chút nữa cho vào cái bánh mình nướng cho nó chín kỹ. Tại vì cái bánh này là mình nướng chảo, không có thời gian lâu á. Cắt càng mỏng thì nó càng nhanh chín. Táo này thì các bạn cho vào trong nhân nó thơm ngon lắm. Hoặc là ngoài ra cũng có thể xên với đường cũng ngon. Mình có tiếp là đậu xanh ha. Đậu xanh này thì mình hấp chín sẵn. Khuấy đều thau bột lên sau khi để cho nó nghỉ 15 phút.
Rồi bây giờ bắt đầu đi tráng bánh luôn. Cái chảo này là chảo 22, quét sơn lớp dầu, làm cho chảo nóng lên. Rồi các bạn sẽ khuấy đều lên. Rồi mình cho bột vô nha, đừng có cho mỏng quá nó không ngon. Mình cứ cho nó chảy ra từ từ vậy nè, thì bột nó sẽ có cái độ hơi dày một chút xíu, thì nướng một chút cái bánh nó mới ngon. Tiếp theo là cho đậu xanh, nữa là táo nè, mình chất đều xung quanh. Tiếp nữa là chuối. Nếu mà thích ăn chuối nhiều hơn thì các bạn có thể giảm cái phần táo lại, mình cho chuối thêm. Rồi đậy nắp lại và mình để lửa thiệt là nhỏ nha, vài phút. Trong thời gian nướng thì các bạn nhớ kiểm tra xem xung quanh bột nó vàng đều chưa, và để lửa nhỏ để cho bánh nó chín kỹ mà nó không có bị khét ở dưới đáy á. Vậy là được rồi nè. Mình sẽ ấp bánh lại, thấy cái bột bên ở giữa nó trong là nó chín rồi, ở dưới nó cũng vàng đều nha. Nếu mà nướng vàng hơn thì ở bên ngoài nó sẽ giòn á, còn nếu các bạn nướng trắng á, thì nó mềm dẻo. Rồi bây giờ lấy bánh ra, các bạn xóc ra ha, rồi mình nướng tiếp. Những cái bánh đã nướng xong thì bánh này á, cũng nướng nhanh lắm, mỗi một cái vài phút là nó chín à. Có màu vàng nhìn hấp dẫn ha, bằng bột mới có cho thêm đường thốt nốt á. 2 loại nhân từ trái cây và kết hợp với dừa, đậu xanh nữa, bánh nó sẽ thơm. Có cho thêm bơ á, nướng lên cái bánh nó thơm lắm, giống như là mình ăn cái bánh bò nướng vậy á, nhưng mà làm kiểu này nó dễ hơn. Có thêm chuối thì nó chảy cái mật chuối ra nó cũng ngon. Rồi bây giờ mời các bạn mình cùng thưởng thức thử ha, cái món bánh nướng với sự kết hợp của 3 loại nhân, vừa ngon mà vừa dễ làm nữa. Vị ngọt rất là thanh luôn ha, ngọt dịu thôi, không có quá gắt, kết hợp với chuối nữa, nó ngọt ngọt tự nhiên cũng ngon. Cái phần táo á, bên trong á, là nó chín, nó mềm và nó thơm, chứ nó không phải là nó sống nha. Mình sắc mỏng á, thì nó thơm lắm, ngon lắm các bạn, vừa lạ miệng và vừa dễ làm. Chỉ với một cái chảo thì các bạn có ngay cái món bánh ngon để thưởng thức rồi. Mình có thể làm để ăn sáng hoặc là ăn xế đều ngon luôn. Bây giờ thì mình xin kết thúc video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.